Chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn về chủ đề trồng và chăm sóc kiểng nội thất. Ngoài tác dụng trang trí làm đẹp cho không gian sống xung quanh, cây cảnh còn có tác dụng thanh lọc không khí, hấp thu các chất ô nhiễm và cung cấp thêm lượng oxy cho môi trường sống xung quanh chúng ta. Bạn hãy thể hiện tình yêu thương và quan tâm đến những chậu cây xung quanh bạn, và cây cối cũng phản hồi lại tương ứng làm hài lòng bạn. Để được vậy, chúng ta hãy tìm hiểu xem những bạn cây thân thương ấy thích gì nhé. Bạn cần biết loại đất nào thì phù hợp với chậu cây. Nên tưới thế nào, cây ưa ẩm hay ưa khô thoáng. Sử dụng loại phân nào và bón ra sao. Cây cần lượng ánh sáng thế nào để phát triển tốt. Làm gì để hạn chế bệnh hại cây. Và khi nào hay bao lâu thì cần thay chậu. Về đất trồng, hỗn hợp đất cần có thành phần chất nền, chất tạo sự thoáng khí và dinh dưỡng. Chất nền là chất trơ ga về mặt dinh dưỡng. Chúng không cung cấp giá trị dinh dưỡng cho cây trồng, nhưng là nền để kết hợp với các yếu tố khác. Chất nền phổ biến nhất là mụn dừa. Mụn dừa giữ nước tốt và có kết cấu khuyến khích sự phát triển rễ khỏe mạnh. Chất tạo sự thoáng khí là những chất có khả năng giữ nước, đồng thời tạo ra những khoảng trống để không khí tiếp cận với rễ cây. Thoáng khí cho hỗn hợp đất trộn. Đó có thể là hỗn hợp gồm trấu nung và trấu sống trộn chung, cũng có thể là xỉ than, hạt đất sét nhẹ hay đá trân châu. Tiếp theo là cần có dinh dưỡng, tức là các loại phân hữu cơ có thành phần đạm, lân, kali và các trung vi lượng giúp cây sử dụng dinh dưỡng để phát triển. Có thể là phân chuồng ủ hoai, cũng có thể là hỗn hợp ủ của các thức ăn thừa, rác sân vườn, và cũng có thể là phân trùng quế. Thường thì mình sử dụng phân bò để bổ sung dinh dưỡng cho hỗn hợp đất trồng. Tùy vào mỗi loại cây mà bạn thay đổi tỷ lệ các hỗn hợp để cho ra loại đất phù hợp nhất với cây trồng. Đa phần mình chọn hỗn hợp phân thông thường gồm có mụn dừa, tro trấu và phân bò được ủ hoai với men vi sinh làm phân chính. Hỗn hợp này sử dụng được hầu hết các loại cây kiểng nội thất thông thường mà bạn hay nghe nói là cây cần đất có độ tơi xốp, thoát nước tốt, giàu dinh dưỡng như trầu bà, phú quý, vạn lộc, kim ngân, hồng môn và rất nhiều loại cây nội thất khác. Với các cây ưa khô cần đất thoát nước tốt như xương rồng, sen đá, lưỡi hổ, ngọc bích, vân vân thì mình trộn thêm xỉ than vào. Không có xỉ than, bạn có thể sử dụng hạt đất sét để trộn. Riêng với những cây lưỡi hổ dạng cao thì mình sử dụng đất thịt để bổ sung. Riêng với những cây lưỡi hổ dạng cao thì mình sử dụng đất thịt để cố định cho cây, vì rễ ít mà cây lại to, nên cần một hỗn hợp đất trồng đủ giúp rễ cây bám chặt vào. Bạn thấy đa phần các bầu cây bạn mua về đều được trồng chủ yếu là mụn dừa. Có khi chỉ toàn là mụn dừa, khi đó mụn dừa chỉ mang tính chất giữ ẩm cho rễ cây. Bầu cây quá nhỏ và toàn được để trên kệ lưới thoáng nên khó hư rễ. Cây trong bầu đó lấy dinh dưỡng thông qua phân bón là chính, nên bạn đừng thắc mắc tại sao cây mua về toàn mụn dừa, tốt tươi. Vậy có nên trồng chỉ bằng mụn dừa hay không nhé? Khi bạn đã trở nên yêu quý và thích chăm chút từng dòng cây, bạn sẽ tìm hiểu được cách pha và tỷ lệ các hỗn hợp thế nào để tối ưu sự phát triển của cây liên quan đến đất nhé.
Tưới nước cho cây là công việc thường xuyên và cũng quan trọng không kém việc chọn đất trồng. Một số loại cây thừa nước thì thối rễ, thiếu nước lâu quá thì hư lá, nên bạn cần có cách tưới phù hợp. Ví dụ như cây cỏ trúc này, cây ưa nước trung bình, hút nước mạnh, nên một tuần bạn cần tưới 2 lần. Nếu để khô, cây cháy đầu lá nhé bạn. Cây ngọc ngân này là loại cây ưa nước trung bình, thiên về hướng khô ráo. Cây phú quý, quạng lộc cũng tương tự. Với kích cỡ và lượng cây như bạn đang thấy và trồng trong nhà thì một tuần tưới 1 lần là đủ. Cây đuôi cong là loại cây ưa nước nhiều, nên một tuần bạn tưới 2 đến 3 lần nhé. Đây là cây quạng lộc đỏ, giống này khá mới so với quạng lộc thường. Cây này hút nước chậm hơn. Với cây và kích cỡ chậu bạn đang xem, 10 ngày mình mới tưới 1 lần. Cây xương rồng Thanh Sơn cũng giống như các loại xương rồng khác, là cây ưa đất khô ráo, nên chậu này 2 tuần mình mới tưới 1 lần. Về cách tưới nước cũng có một số chú ý nhé bạn. Ví dụ như những chậu cây có cọng yếu, lá nhiều. Nếu bạn tưới bằng cách xịt lên lá thì thân cây sẽ xệ xuống. Khi khô, lá cây vẫn khó quay về trạng thái ban đầu, hư dáng khóm cây. Và bạn nên tưới bằng cách phun nước dưới gốc cây, hoặc đặt chậu cây vào thao nước với mức nước trong thao khoảng 1/4 đến 1/3 chậu. Tầm 15 phút là chậu cây hút đủ nước. Với những chậu cây được đặt trong khung gỗ ép, bạn cần tưới sao để không bị văng hay tràn nước nhé. Khi đó bạn hãy lường lượng nước tưới cho từng chậu cây. Ví dụ như chậu cây này, sau 1 tuần tưới 1,5 ly nước là nước vừa nhỏ ra dĩa lót. Như vậy là lượng nước tưới vừa đủ. Khi tưới, bạn nên đặt bàn tay vào rót lên tay để nước theo tay chảy xuống chậu. Bạn vừa có thể điều chỉnh được nước chảy xuống vị trí nào của chậu, vừa giảm độ mạnh của dòng chảy làm xối đất, đồng thời nước không văng xung quanh. Cách này tiện hơn tưới bằng bình xịt nhiều nhé bạn. Với nhiều chậu nhỏ mini này, bạn có thể tưới bằng cách ngâm chậu cây vào thao nước hay tưới gốc bằng bình xịt đều được. Với những chậu có dĩa lót dính liền thế này, cách tưới ngâm chậu cây vào thao nước là phù hợp nhất. Bạn ngâm khoảng 15 phút hay cả tiếng đi chăng nữa thì chậu cây vẫn không bị sũng nước. Khi lấy chậu cây ra, bạn chỉ cần nghiêng cho nước ở dĩa lót chảy ra và dĩa không ứ nước tiếp tục lại. Còn cách tưới trên mặt chậu, tưới quá nhiều nước ứ dưới dĩa lót. Bạn nghiêng chắc nước ra nhiều lần mới hết nước ứ được. Có khi nước chảy tràn ra cả mặt bàn và dĩa lót cũng mau ngã vàng. Ngoài ra, cách này còn được dùng để tưới những chậu cây đã bị để khô nước lâu ngày. Khi bạn chăm sóc với số cây trong nhà nhiều, bạn nên chọn cỡ chậu và sắp xếp sao cho việc tưới nước được tiện nhất. Ví dụ những cây bạn đang thấy trên màn hình, mỗi tuần mình chỉ tưới 1 lần cho hầu hết các loại cây, vẫn đảm bảo được điều kiện đất khô mặt chậu để thêm 1 đến 2 ngày nữa mới tưới lại. Riêng cây lưỡi hổ thì 2 tuần mình tưới 1 lần. Kim thủy tùng thì 1 tuần mình tưới 2 lần. Tất cả các loại cây đều tưới theo nguyên tắc mỗi lần tưới nước là tưới đến khi nước thoát ra lỗ thoát nước nhé bạn. Để lá cây sạch đẹp, một số loại cây lá cỡ lớn, vài tuần bạn nên xịt rửa lá 1 lần. Chú ý là không xịt ướt lá vào chiều tối hay xịt thường xuyên nhé bạn. Như vậy dễ gây nấm tấn công lá, làm hư lá. Không mang cây ra xịt lá được thì bạn dùng khăn ướt để lau. Đây là hiện tượng cây ứ nước dẫn đến hư rễ nhé bạn. Nguyên nhân có thể do đất thoát nước không tốt, hoặc bạn tưới quá thường xuyên, hoặc cỡ chậu quá lớn so với kích thước. Việc thối rễ, hư cây cũng có khi do môi trường sống của cây không thông thoáng, ví dụ như phòng kính mà bạn đóng cửa vài ngày
thì cây không thể sống nổi. Đất ứ nước hay môi trường thiếu thông thoáng, đất sẽ mất khả năng lưu thông không khí, dẫn đến rễ không thể nào trao đổi chất để lấy dinh dưỡng nuôi cây, và bản thân rễ cũng bị hư thối. Bạn thấy những cây này tuy phần thân vẫn còn tươi tốt ở mức độ chấp nhận được, nhưng rễ đã hư hoàn toàn nhé bạn. Cho dù bạn cắt bỏ rễ, chỉ lấy phần thân để trồng lại, hay tỉa bỏ rễ hư, chừa phần gốc, thì khả năng cây tiếp tục sống cũng rất thấp, do sức sống đã suy kiệt từ trong thân cây rồi. Dương sỉ là một loại cây ưa ẩm, nhưng đất thoát nước kém, cây vẫn bị hư nhé bạn. Những đầu lá đã bị héo khô dần. Nếu bạn không nhanh chóng cải tạo đất trồng thì có thể không cứu được cây. Giờ mình thay hỗn hợp đất cho chậu cây. Đất ban đầu cũng là đất thoát nước tốt, tuy nhiên cỡ chậu cao cũng hay dẫn đến ứ nước. Bạn có thể sử dụng trấu sống để trộn chung hỗn hợp hay đá trân châu. Ở đây mình trộn 2 phần đất, 1 phần đá trân châu để trộn lại hỗn hợp trồng cây dương sỉ này. Chậu cao nhu cầu rễ cây không cần tới cỡ chậu này, nên mình lót dưới đáy chậu một ít mốt và một ít hạt đất sét để giúp phần đáy thông thoáng, thoát nước tốt hơn. Trồng xong bạn hãy đặt cây ở nơi thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp. Sau 40 ngày, cây ra lá khá nhiều, những chiếc lá khỏe mạnh. Với những chiếc lá khô đầu lá ban đầu thì mình vẫn giữ đến giờ để lá quang hợp. Đang dưỡng cây không cần thiết cắt. Giờ thì bạn cắt bỏ những chiếc lá khô đầu ấy thì bạn có một chậu cây mới, đủ hoàn hảo. Tiếp theo là về phân bón. Dù đất trồng có giàu dinh dưỡng cỡ nào thì cũng chỉ ở một mức độ nhất định. Do đó, để duy trì sự phát triển lâu bền của cây và cũng để kéo dài thời gian đất hết chất dinh dưỡng thì định kỳ bạn cần bổ sung thêm phân cho cây. Bạn chỉ cần có một bộ 3 sản phẩm gồm chất kích thích ra rễ, phân tan chậm dạng hạt và phân dung dịch dạng nước là đủ để cung cấp dinh dưỡng cho các loại cây kiểng nội thất. Phân tan chậm là một loại phân mà phần nhân phân được bao bọc bởi một lớp vỏ bọc bên ngoài. Lớp vỏ này bảo vệ các chất dinh dưỡng không phân giải ngay lập tức vào đất. Theo thời gian, độ ẩm của đất sẽ ngấm vào bên trong lớp vỏ và hòa tan dần dần các chất dinh dưỡng. Các hạt dưỡng chất tan ra sẽ thấm qua lớp vỏ, khuếch tán ra môi trường. Quá trình này diễn ra với tốc độ chậm và kéo dài, giúp cung cấp dưỡng chất từ từ cho cây. Rất an toàn với những bạn có thói quen bón phân với một lượng lớn cho một chậu cây mà cây bị sốc phân dẫn đến chết. Thông thường sau khi trồng cây khoảng 1 tháng thì bạn có thể bón phân tan chậm cho cây. Bạn nên khoét một lỗ cách mặt đất một lớp để bỏ phân vào. Và một chậu bạn bón khoảng 3 vị trí là vừa. Chậu cây có đường kính khoảng 20 cm, mỗi lần bón khoảng một muỗng nhỏ cho 3 lỗ bón trên chậu cây. Sau đó lấp đất lại nhé bạn. Phân tan trong khoảng thời gian bao lâu nhà cung cấp sẽ cho bạn biết và bạn bón định kỳ theo hướng dẫn trên bao bì. Với những chậu cây nhỏ hoặc bón phân dạng hạt bất tiện, bạn có thể sử dụng phân dạng dung dịch. Với kiểng nội thất, mình chọn dạng phân dung dịch dùng cho cây thủy sinh để sử dụng. Hàm lượng nhẹ, đủ thành phần dinh dưỡng. Như vậy sẽ dễ dàng hơn để bạn không làm cây sốc phân. Khoảng 1 tháng bạn pha vào nước tưới thay cho một lần tưới cây bình thường. Với bình chứa 1,5 lít nước bạn pha khoảng 5 đến 10 ml phân. Trong trường hợp chậu cây đã bón phân tan chậm nhưng bạn thấy cây có dấu hiệu thiếu dinh dưỡng, bạn vẫn có thể pha phân dung dịch tưới bổ sung. Phân có đủ thành phần đa trung vi lượng nhé bạn. Nếu bạn chỉ có một vài cây không cần pha một bình lớn thì bạn ước lượng dung dịch pha vào nước để tưới cho cây.
và tưới phân khi đất không quá khô nhé bạn. Khát nước mà uống nước toàn phân cũng không thoải mái cho cây. Tiếp theo mình xin giới thiệu về phân bón kích thích ra rễ. Phân N3M cũng khá nhẹ. Tuy nhiên, bạn chỉ nên bón cho các loại cây kiểng thân cứng cáp như cây kim ngân, hạnh phúc, phát tài, đa búp đỏ, vân vân. Vì những loại cây thân mềm, bạn sử dụng phân kích thích ra rễ không khéo sẽ dẫn đến thối cây nhé bạn. Phân này cũng được xem như là một loại phân bón lá. Với cây trồng ngoài vườn, bạn xịt bón lá cũng khá tốt. Khi cây mới trồng xong, bạn hãy lấy một lượng nhỏ hoặc rắc trực tiếp trên đất và tưới xịt lên, hoặc bạn pha với nước để tưới cho cây. Chỉ nên sử dụng trong quá trình chăm sóc cây khi bạn cảm nhận cây đang có bộ rễ yếu nhé bạn. Đó là bộ 3 sản phẩm mình sử dụng để chăm sóc. Ánh sáng cần thiết cho quá trình quang hợp của cây để tạo ra chất hữu cơ. Hợp chất này được lưu trữ trong các phân tử, được tổng hợp từ CO2 và nước tạo ra oxy. Do đó, các loại cây đều cần ánh sáng mặt trời để quang hợp. Dù là cây sống tốt trong bóng râm, thì với lượng ánh sáng mặt trời nhận được ít, cây vẫn thực hiện được quá trình quang hợp giúp cây phát triển tốt. Trong điều kiện cho phép, với những cây trồng nội thất, bạn có thể mang cây đặt ở những nơi có ánh sáng mặt trời vào buổi sáng để giúp cây dễ dàng hấp thu năng lượng, khỏe mạnh hơn và tăng sức đề kháng. Khi cây nhận được ánh sáng thích hợp, màu sắc của lá sẽ tươi sắc hơn nhé bạn. Còn trường hợp nơi đặt cây không có ánh sáng tự nhiên, bạn cần mang cây ra phơi nắng sáng định kỳ hàng tuần hoặc 2 tuần một buổi cũng được. Một số loại cây bạn cần phải phơi nắng hàng tuần, cây mới phát triển khỏe mạnh được, như phú quý, dạ lan thanh, trường sinh, ngọc bích, xương rồng thanh sơn. Còn các loại cây như trầu bà, cao tiểu trâm, kim thủy tùng, lưỡi hổ thì dù bạn không phơi nắng thì cây vẫn có thể sống tốt ở môi trường văn phòng khi nơi đặt cây không quá tối. Tuy nhiên, chúng sẽ hạnh phúc và có sức đề kháng tốt khi được tắm nắng định kỳ. Để nhận biết việc cây thiếu ánh sáng hay không, cách dễ nhất là thông qua màu lá non hoặc sự nhợt nhạt của màu lá so với ban đầu. Có khi lá cây còn bị co lại ngược hướng so với thông thường của chúng. Bạn thấy lá vạn lộc non này mép lá co hướng xuống, trong khi lẽ ra chúng phải hướng co lại phía trên khi đang là lá non. Những chậu cây trầu bà này nhìn từ trái qua phải, sự thiếu ánh sáng của cây càng lúc càng trầm trọng. Để mang những chậu cây thiếu ánh sáng ra phơi nắng, bạn cần dịch chuyển dần sang nơi có ánh sáng gián tiếp mạnh. Ngày hôm sau mới chuyển sang nơi có ánh nắng nhẹ nhé bạn. Chuyển đổi đột ngột sẽ cháy lá và hư cây. Một trong những bệnh phổ biến nhất của các cây kiểng nội thất là rệp sáp tấn công. Nếu bạn không quan tâm chăm sóc cây, đến khi nhìn lại các cây đã bị rệp u trắng cả cây, khi đó cây sẽ trở nên yếu ớt, dưỡng lại khá lâu nhé bạn. Vì rệp sáp bám vào lá và cây, chúng chích hút nhựa sống của cây, làm cây trở nên yếu ớt, héo rũ. Nếu bạn trồng ngoài vườn với số lượng lớn, bạn có thể dùng thuốc hóa học hay sinh học để điều trị. Còn khi bạn chỉ có một vài chậu kiểng trang trí trong nhà thì bạn có thể pha nước rửa chén để xịt cho rệp đi. Bạn pha khoảng 15ml nước rửa chén với một bình khoảng 1,5 lít nước để làm dung dịch xịt rửa rệp. Bạn hãy dùng bịch ni lông để quấn phần chậu lại, hạn chế nước rửa chén thấm vô chậu cây nhé bạn. Bạn hãy cố gắng xịt thật kỹ để loại bỏ hoàn toàn rệp ra khỏi cây. Trong trường hợp sau một tuần bạn thấy rệp vẫn còn thì hãy tiếp tục phun xịt.
Sau đó tháo bịch ra, xịt rửa lại bằng nước sạch nhé bạn. Bạn tưới thật nhiều nước vào chậu để nước giúp các chất trong nước rửa chén tuôn ra khỏi chậu. Vì thực tế sau khi tưới xịt cây cũng cần một khoảng thời gian để phục hồi sức khỏe. Bạn hãy đặt cây ở ngoài sân nơi thoáng mát, có nắng nhẹ để cây nhanh phục hồi. Ngoài ra, cây cũng hay bị nấm tấn công lá do bạn hay tưới ẩm ướt vào buổi chiều tối, nhất là tưới lên lá hoặc đất tưới nước thường xuyên, môi trường sống của cây không thông thoáng. Khi đó bạn chỉ cần cắt tỉa những lá bị nấm và mang cây ra phơi nắng nhẹ để loại bỏ nấm. Đồng thời sau này hạn chế việc nước ứ lá thường xuyên hay đất ẩm thường xuyên. Khi bạn trồng cây, nếu đất trong bầu cây có vẻ sụp lún khá nhiều so với ban đầu, hay rễ đã dày đặc trong chậu, thì bạn cần thay đất trong chậu hoặc thay luôn kích cỡ chậu to hơn. Thông thường thì sau 1 năm rưỡi. Khi đó bạn chỉ cần bổ sung thêm đất mới pha trộn với đất cũ. Nếu đất cũ bạn cảm giác không còn dinh dưỡng nữa thì thay đất mới hoàn toàn luôn nhé bạn. Đây là tất cả quá trình chăm sóc căn bản chậu cây nội thất để cây phát triển bền đẹp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài chia sẻ. Thân chào các bạn.